đấu điện ha, đấu sẵn ha cả nhà. Chút xíu cái mình cho một dây nóng vô đây, một dây nguội vô đây là được nha. Cắt sẵn 2 dây. Cái này để đấu qua cái ổ bên kia nha. Này đấu được từ dây 1.5 cho tới dây 1.5 cho tới dây 4 chấm nha cả nhà. Rồi, một cái ha. Đây, chia sẻ cho mọi người cái cách đấu công tắc này ha. Tắc này gài thì cũng y chang vậy nữa ha. Nó sẽ có cặp tiếp điểm nè, 1 nè, cặp 1 nè, cặp 2 nè. Đó. Cái này dưới này là một tiếp điểm on nè, cái này dưới này là một tiếp điểm on nha. Hai này trung cực, hai này trung cực.